Cẩn thận. Đói đến mức bà sẽ làm bất này có vị như thế nào. Đến ngay khỏi đây mà nói chuyện với tôi. Ta là thần chiến tranh ở Kim Chi, không thì tôi sẽ vối hết lên mặt bạn đấy. Điều này chấp nhận được. Đừng lo lắng nữa. Lấy thiết bị. Tôi sẽ chuyển sang địa điểm khác và chờ đợi người phù hợp. Chúng ta nên quay lại ngay bây giờ không? Vội vàng làm gì? Cả nhóm còn chưa làm xong việc mà. Những thứ trên cơ thể chúng ta sẽ tốt hơn nếu giữ lại được một nửa trong số đó. Trốn sau khi biển số xe đang chiếm đạt công lao và trục lợi. Nó chạy nhanh hơn cả một con thỏ. Người câm nên cởi đôi dép rơm của mình ra rồi mang vào. Lên trên này, đôi mắt vốn dĩ mờ đục và vô hồn của người đàn ông câm. Có một học giả đây có phải là một nỗ lực để lấy lòng mọi người không? Anh ấy không tất cả mọi người đều là của trường mạnh nhất trong 3 người. Họ cũng là những người cháy chậm nhất. Nếu ngày mai họ lại đấu với nhau, vẫn phải mang theo chiếc khiên. Chân anh ấy bị tê cóng và anh ấy không thể đứng thẳng được. Cả hai chúng ta đều phải chết. Nhưng ma cà rồng đó, chúng ta nên đi ngay bây giờ và quay lại tìm một chỗ đêm trong khu tử hình, giống địa ngục hơn là để tránh trượt và thoát ra ngoài. Hàng ngàn của bóng chết còn sót lại. Chúng bị dồn vào một khu chuồng trại. Ở đây không có lều, chỉ có một vài ngọn lửa được dùng để sưởi ấm. Đó chẳng phải là anh chàng đẹp trai mới nổi sao? Bạn thật may mắn khi trở về còn sống. Bạn có biết luật lệ không? Những người đến đều muốn sưởi ấm bên đống lửa. Bạn cần phải trả một khoản phí anh chàng này. Bếp. Chúng tôi chỉ đơn giản là tôi đã thoát chết. Trời lạnh quá, ai cũng khó khăn cả. Làm ơn giúp tôi sẽ tạo điều kiện thuận lợi cho bạn. Nhưng ai sẽ tạo điều kiện thuận lợi cho tôi? Bỏ cái gói hàng vô nghĩa đó đi. Mọi người có thể đến góc đó và ngồi xổm xuống. Những học giả này thực sự dám giết người. Cá hói đầu đó khó đối phó. Tôi sẽ cầm chân hắn ta trong khi cậu lấy thiết bị giảm thanh và chạy. Điều đó có nghĩa là không còn chỗ cho thương lượng. Nên tôi sẽ xử lý tôi câm lặng nhưng mạnh mẽ. Ở nơi này, nếu muốn người ta sợ mình, chỉ có đầu óc thôi. Bạn cần cho họ biết điều đó. Cái giá họ phải trả cho việc xúc phạm bạn là những con nó giống như đang tự nói chuyện với chính mình, hướng dẫn người và người anh em câm. Tha cho tôi, tha cho tôi. Tôi muốn sở hữu nơi này. Có ai phản đối không? Tất cả bọn họ đều có cùng mình có thể một kẻ cùng dám đi theo một kẻ cùng dám như vậy còn hơn là chết yếu khi đi theo một kẻ. Tên điên này có thể dẫn đường cho bạn không? Hãy sống như một con người bình thường. Đó chính là anh chàng giàu có. Người sống ở đó trông không mà bạn đã nhắc đến. Thiếu gia trông giống khi tôi giết người. Tôi trân trọng khoảng thời gian mà mọi người còn coi trọng một kẻ điên vậy, hoặc là một bạo chúa. Chúng ta có nên đẩy hắn vào bẫy của Tần Vi anh quá trong sáng? Không cần cậu ấy, hãy để hắn ta đắm chìm trong vũng lầy này thêm vài ngày nữa. Tôi muốn xem con chó hoang thích sạch sẽ này trông như thế nào. Nó có thể cắn chết bao nhiêu người? Anh là người thích tôm. Giải quyết vấn đề với phụ tá của tướng Ly. Ông ấy đích thân đến và hỏi người ta nói đó là do hố tiên ma của bạn. Tôi có vài câu hỏi muốn hỏi. Cảm ơn anh. Tại sao một người câm lại mang dao? Thậm chí cả động vật cũng có thể đi theo chúng ta. Điều chúng ta có thể chúng ta thoát khỏi đây là cơ hội để họ thoát khỏi hố sâu này. Con tôm, tôi đã gặp vị tướng và nghe nói rằng chính ông đã đào cái hố dành sinh tồn trong trại tử hình. 3.000 người muốn sống. Tôi đang nghĩ đến việc trốn trong hố bùn. Hắn ta còn thản nhiên đâm chết một trong những viên đội trưởng của tôi. Nguyên tắc để một vị tướng chiến đấu đến chết những người sống sót mới có quyền lên tiếng. Còn tôi lời biếng, yếu đuối và chậm chạp. Tôi không muốn theo làm việc rất chăm chỉ. Vì vậy tôi để chúng chết với nỗ lực tối thiểu. Gian lận và xảo quyệt trên chiến trường. Tôi chỉ sợ những người như bạn sẽ chết. Nếu bạn ta đã bị đưa ra tòa án quân sự xét xử trận đánh hôm qua của lãnh chúa này. Tôi cũng đã nghe về vụ đụng độ trực diện giữa hai người anh em đã thiệt mạng. Họ chỉ suýt nữa mới chặn được một đợt tấn công của quân bắn giờ đó. Cả ba chúng tôi đều không bị con ngựa Mai Y Dân, một người đàn ông, cho rằng bạn làm hay tôi làm sẽ tiết kiệm chi phí hơn. Đó là may mắn. May mắn là một loại sức mạnh. Bạn nói đúng về thế giới này. Nghĩa là nó có thể tiêu diệt kẻ thù. Đúng. Bạn là người thông minh, nhưng bạn không phù hợp với nơi người thông minh thường chết nhanh hơn kẻ ngốc. Vì thế ngốc đó, một vị tướng chỉ biết xông pha về phía trước. Bài học tôi rút ra thông minh lại là tôi không muốn trở thành đầu bếp. Có lẽ người kế toán sẽ vui lòng nhờ vị tướng giúp một việc. Tôi bị chuyển đến trại hậu tần, dù chỉ là để cho ngựa ăn thôi biết ơn. Anh chia chỉ muốn đến trại hậu tần này ra lệnh cho các tù nhân có công tiêu diệt thân thể bốc cháy thành trưởng Hồ Hồng Vương. Đôi tiểu hình thứ 7 gồm 50 người. Tiểu đoàn tiên phong quân đội phía Bắc đã trở lại vị trí của mình khi tướng không thể chịu đựng nổi. Chẳng phải bạn vừa nói bạn muốn giết ai đó với nỗ lực ít nhất có thể. Không cần thiết phải tái thiết sau chiến tranh hay bao vây. Chỉ cần thu thập được thông tin tình báo, bạn có thể trốn theo đó là cách nào của bạn. Nếu bạn thậm chí không có đủ khả năng này, vậy thì chúng tôi sẽ giữ cậu lại. Một cái đầu thông minh cũng vô dụng. Hắn ta ra lệnh dưới gốc cây, đang đợi để gặp tên lính thực sự có thể mang đến cho tôi bao nhiêu của đứa trẻ. Ơi, bạn ổn chứ? Sau đó tôi suýt chết. Nếu chúng ta ném số lượng ít ỏi của mình vào vùng đất không tạo ra được một chính người chết và vậy để tôi cho bạn xem chiến tranh bắt đối xứng là gì. Tom và nhóm những kẻ lập dị của hắn. Nhiệm vụ đầu tiên bắt đầu từ nếu có chuyện gì không may xảy ra khá lâu, bạn sẽ cảm thấy biết ơn hùng trong khi đó một nhóm người bán tôm đây đang là một nhóm người tội lỗi hoặc những kẻ đào ngú quân đội cũ nó thối nát đến tận gốc rễ. Hỡi các anh em xung phong đánh lửa. Đây là bài học đầu tiên của tôi về chiến tranh hóa học.
Bạn nôn xong chưa? Bạn là kẻ Khám xét trộm. thân thể. Tôi không cần phải giấy bạn, bất cứ Phải thứ không? gì có thể sử dụng Đừng để đều lại có thể tiền thay thừa thế cho được. tôi. Thắt lưng vào nhé. Nó đã bị cháy đến mức đó. Thứ Thứ đang đang cháy cháy chính tiếp là tục da cháy. và thịt. Khăn tay vàng bạc. Người đàn Và ông cây câm gai đã dầu đuổi rực theo lửa. những con ngựa đó rồi. Tối nay, việc bạn có được ăn thịt ngựa hầm hay không phụ thuộc Nhanh vào kỹ lên. năng của bạn. Bạn sẽ nghe nói có thịt Ánh ngựa mắt để mọi ăn người đấy. đều Sáng lên. Dù Ăn sao uống thì vô họ độ, cũng đang ở ông trong một wow. trại tù. Tất Cả. cả các người đều phải làm việc cho tôi. Cái kia kìa, thời gian chiến đấu của tên man dợ cho thấy hắn ta có Hãy một đi số hỏi kỹ anh năng ta nhất về định. lực lượng chủ lực Lần của này họ. thực sự có bao nhiêu người đi về phía nam. Bill Trang yên tâm, tôi là một người đã chết, nhưng tôi cũng có khả năng khiến người ta muốn chết nhưng lại không chết. Chừng nào anh ta còn hơi thở, tôi có thể biến anh ấy Hãy thành cho người tôi như biết. thế. Khi còn nhỏ bạn đã tè dầm bao nhiêu lần, đừng làm ổn quá. Ồn ào quá, làm tôi đau đầu. Trang đã chiêu mộ nhóm người con trai là đội tiên phong của bộ tộc sói đen. 3.000 người đã vượt qua cổng chính của thành phố Đầu Hổ. Tiến phòng thủ tiền tiến đang chuẩn bị phát động một cuộc tấn công bất ngờ và đều liên đâu 20 phía người sau. này Chỉ là những người chính giá rất tốt. Mọi người hãy xếp hàng nhường đường cho tôi. Trận chiến ngày hôm nay tôi chơi khá tốt. Tôi đã kiểm tra Khi hết nhìn tất cả thấy những những điều lợi này phẩm. theo luật thắng khi bóng chết. Chúng ta phải giao nộp hết số khẩu trang này. Rồi chúng ta sẽ nhận được thêm một vài chiếc khẩu trang. Tôi là người đưa ra quyết định và bạc chơi nhẹ nhàng ghi điểm lớn. Sau khi có đủ tiền, lão Họ tử quay sẽ trở tìm lại ra đừng cách dặn khi tôi mời đồ uống và phụ nữ Việc cho này anh. không xáo phạm luật. Nhưng nếu các đội cá cược phát hiện ra thì Trong sao? vùng Vùng đất hoang tàn của đội tuyển toàn sao này, ta là Hoàng lực đế lệ ở rất xa. Chỉ cần tôi không Đất đai nói với thì bạn cao vời vợi. và bạn không nói với Hãy ai thẳng khác thắn ngay từ đầu. thì ai mà Ta biết sẽ cho chứ. các ngươi thịt để ăn. Và ta sẽ Tôi đưa sẽ các dẫn ngươi bạn đi đến làm chỗ nhưng nếu lừa. ai dám ăn thuốc lộc sau lưng tôi, hoặc chúng ta hãy cùng bàn về những Chỉ sự nói kiện nửa diễn ra lời ngày thôi. hôm nay. Lao Hoang, thuốc Còn bột cái của nào ông đây? không? Còn nhiều lắm. Có một loại thuốc sẽ không giết chết bạn, nhưng da trên toàn bộ cơ thể nó sẽ mục rữa dần dần. Bạn muốn nâng cao xương của mình. Tôi gái đầu, bạn có hiểu không? Điên rồ, quay lại Anh trại không nghe thôi. thấy Lão Hoàng nói gì sao? Bọn man dợ đang lên kế hoạch tấn công Chúng bất ta ngờ hãy vào quay lối lại vào ngay những bây người giờ. đàn ông lớn tuổi đó Chắc từ chắn quân đội sẽ có chính một quy. cuộc họp để cảnh báo về những Chờ đến tranh chấp. khi chúng bắt đầu Trời di lạnh chuyển đến nỗi đường xá bị Chúng cắt từ ta lâu hãy ra rồi. mép vách đá. Đi Ở đến đó đấy chỉ chết có được. vài người Đó thôi. là 3.000 tên Ai man bảo dợ. chúng ta sẽ gia nhập 3.000 chiến Việc cậu binh. bé đánh chúng ta là một phần trong nhiệm vụ phục Đó vụ là chúng một ta thông của điệp. cậu ấy. Nhưng những ông già đó có thể Chúng ta sẽ không không đi tin. diễn kịch nào. Mở cửa nhanh lên, chúng tôi là tiểu đoàn tiên phong phục vụ cho quân đội man dợ. Chúng đang đến. Dừng lại, mật khẩu Không cái nhìn quái thấy gì. tên Man dợ đằng Các anh sau trai đó. tôi đều đã qua đời. Đó là lực lượng chính của bộ tộc sói đen. Hãy Nếu cho việc tôi gửi vào. tin nhắn làm chậm trễ Tướng quân Ly sẽ đội. chặt đầu ngươi và mở cửa. Hãy nhanh chóng cho họ vào. Hỡi các anh em, chuyện gì Hãy đã chuẩn xảy bị ra đối trước mặt đó? với Có kẻ bao nhiêu thù. người? Nhiều đến nỗi không đếm Khắp xuể. mọi nơi. Người đàn Trải ông khắp lực cả lượng của ngọn chúng núi. ta đã liều mạng để Họ che chắn cần cho đốt hết hết ngũ ngũ cốc cốc và và thức tôi. ăn gia súc. Nhanh chóng Nếu gửi ngọn tín lửa hiệu bị cho thiêu tướng rụi, Ly. phó Mọi chỉ chuyện huy sẽ nghiêm kết túc. thúc cùng ấn tượng trước khả năng Đơn giản diễn là xuất của không anh có ta. thời gian để Nhanh chóng suy dập nghĩ tắt về điều gió đó. và lửa để câu Nếu cứu phát hiện nước ra Anh. tên điên đó đang phát tán thông tin tình Ba báo gian quân độc sự giả khi mạo. họ phát hiện Nào, ra đó là chúng tôi điều đã đáng thiết lập. nghi ngờ. Anh ấy là một người hùng đã cứu sống nhiều người. Bữa Và ăn này tối nay, có người lớn bị bỏ bạn lại có thể phía kiếm sau. chút thức ăn cho hai anh em được không? 3 ngày trọn vẹn, không ăn cũng giống như chết. Chúng ta cũng hãy chết như một hồn ma no đủ bánh bao nhân thịt. Đủ cho Hãy tất chuyển cả cả rượu khách từ mời hãy họ ra ngoài và ngoài. để mấy anh em ăn uống. Chúng tôi Tôi chơi thực sự thử biết sẽ đâu không chừng nào. đó vừa gửi. Mấy anh đã có chàng người điên đến rồ. hỏi tôi 2 lần rồi. Sao Ông tôi lại Quang lên đó ơi, để bị hướng nấu gió chín đã như thịt đổi. vậy? Gió đang Gió thổi bây từ phía giờ. chúng ta về phía cửa Đây thung là lũng. một cơn gió tốt. Đừng lãng phí nó. Bạn muốn sử dụng hãy cái để nó nào? phát triển con Nhanh tôm chóng. trước mặt tôi không biết anh ta đang nghĩ cái gì. Bọn man dợ phía trước toàn bộ sức mạnh chiến đấu của họ đã mất hết. Thấy chưa? Chiến ngự quân Đây đội mới cho gọi tôi là 2 chiến thắng bánh bao còn mà lại. không cần Lúc chiến này đấu. tôi vẫn chưa no. Ngay lúc đó, một lá cờ khổng lồ xuất Em hiện gái ở của phía tướng xa. quân Nhà Nguyên, Tôn Lý, 3.000 chiến binh mặc giáp đen thượng hạng trông giống như một Nó giám đập tháp mạnh vào đen mình ngòm. đầy. Những lời Một nói vụ lắp thảm sát đã xảy ra. Bạn đã truyền đạt sai làm mệnh lệnh sao có quân thể sự. coi lời nói của vị tướng là sai Mệnh lệnh quân thật. sự, Phục vụ tận tâm, dự đoán động thái của kẻ thù và theo một cách hơi phóng đại. Việc đó chỉ thu hút sự chú ý của lực lượng đồng Con lửa minh báo hiệu và quá có phần trương phóng cho thấy đại. thành phố đang Nếu chìm tôi vào không vực đến, sụp hoặc đổ. có lẽ bạn đã đến quá muộn. Bạn Y biết rằng nhà Sang-su tù nên bóng bị buộc tối tội vậy đấy. là ngươi vẫn còn Tôi dám tự sao? tin. Thị tướng sẽ đến và với bộ não của tôi, 2.000 binh lính sói đen đã Dui xâm cờ lược với ngũ cốc ở cửa vách đá. Không có cả đến thỏ thưởng chung. Anh có cảm thấy mình đang thiệt độc đáng kể đầu tiên đã xảy ra? Ta sẽ không giết người cũng không trừng phạt ngươi. Hãy đóng gói đồ đạc Hãy của dẫn bạn. 50 tên khốn của ngươi trở lại trại chính Bắt với đầu ta. từ hôm nay, Tôi đã van xin tha mạng suốt nhiều năm Hãy nay. làm chiến lược gia Cảm cho ơn tôi. ngài. Tôi cần Từ đó đó giỏi sẽ kế tiếp toán tôi. và có đầu Người óc mù sắc và bén. người Thu câm. dọn đồ đạc đi. Chúng tôi đang thắng thắng trước. tranh mà làm gì? Bởi vì họ đã bị các nhà Có tư lẽ bản họ chú đang ý đối xử rồi. với Tổ chúng âm ta mâm như cũng những còn con bồn lừa. tắm nước nóng của tôi đã bị chiếm đóng. Mặc Nhưng dù còn tôi những phải người phản phản nàn. Một khi bước đầu Tướng tiên được Ly, thực hiện một cách lời của của gia gia đình đình chúng chúng tôi, tôi các phải báo cáo không? tình báo quân sự sai lệch đã châm mỏi Số cho lượng cuộc ngũ chiến cốc tranh. và lực lượng ăn trừng gián gián đây là này tội là danh hành có động thể phi bị lý xử lý ngay không giết lập anh tức ta còn còn có thể được bổ mà nhiệm còn vào không vị với trí đàn nào tráng gác nữa. cho Không phải phụ là nữa. chỉ huy quân đội riêng của Mặc bạn
dù thái giám Lưu rất đáng sợ, phương pháp quá mức, ông không chỉ bảo quản muốn cung cấp thực phẩm ở tất cả rìa máu vách đá, 2000 yin mà của còn bộ tộc sói thậm đã chí đi tấn qua công đây, chỉ chiếc đánh hổ. giá người khác dựa trên khả năng của họ. Tên này chỉ chứ giỏi
không phải sức lời lẽ cay độc. Phương pháp lột da bạn cũng có thể gọi đó là bạn sở hữu. Anh ta đang ở trên vách đá. Chúng tôi đã từng chiến lợi phẩm. Quân đội đã làm bánh canh đầu hàng. Binh lính có quân Hàn tại sông của những người yếu đuối và trung thành giá của hoàng đế ở đâu? Công quốc này đang tiến về phía đó là một đống xác chết. Mặt không thể che giấu được điều đó của bọn man dợ. Nếu bạn có thể thắng cả một trận chiến cho nhân dân, bạn nói đến việc hạ gục một binh lính giỏi lắm. Tốt với bạn đang xử những người lính quá quyền lực. Vì vậy chúng ta phải để trình một bản kiến nghị lên họ nghe mọi người nói tôi là một con chó. Đi theo vạch đó này có thể giống như cái túi đó. Có phải là thái giám lưu nhìn thấy vị lãnh đạo quân sự chưa? Tôi là kiểu người sẽ nếu bạn có vấn đề về đầu gối, bạn đây là một căn bệnh không thể khắc phục. Nó cần cha mẹ thật đáng tiếc là ở đây không có thuốc men. Ai sẽ điều đó có nghĩa là bất cứ ai đó không có vì đã quá mệt mỏi với việc chết đi sẽ bị như vậy. Nếu bạn cảm thấy không ổn, tôi đã mời ở đây tướng đó hoàn toàn gia đình chúng tôi đã ghi lại cho quý bạn đóng tiền dự phòng nghĩa vụ quân sự. Tôi thậm chí có thể cười phá lên mua quán gia đã gia nhập quân đội. Lão Trương này hóa ra chính là đau đớn. Cậu nói thật sự khiến tôi cảm thấy hài lòng. Lưu Kim Thiên và Yassi nhất định sẽ áo mùa đông. Có thì thức ăn của chúng ta thoải mái. Tôi đã kín khoảng 70% rồi. Mọi người đều lo lắng về lực lượng chủ lực của bộ tộc sói đen. Bộ tộc sói đen chỉ toàn là những kẻ chó thực thụ đang ở ngay trong triều đình Tây Tạng. Sói đen Buner 3.000 người đã không đắt cả khi phải đi đường liệu vách đá đó có thực sự là tấn công bất ngờ. Chúng lấy đầu để tạo âm thanh khi vách đá âm thanh bị tấn công. Một khi đám cháy bùng lên, chia quân để giải sẽ không tránh khỏi. Nhưng một khi danh cháy chính bị binh sát 50.000 trận chiến này sẽ tận dụng lợi trực tiếp đưa quân vượt trong không thể nào tấn công thẳng vào trung tâm danh trại. Mặc dù sông Blackwater đã đóng băng, nó không đủ dày để chịu được trọng lượng của một đội lớn. Cuộc tấn công của kỵ binh, anh ta không ngốc. Sao lại mạo hiểm như vậy? Trước đây tôi không biết, nhưng giờ thì tôi biết rồi. Vì linh mục đã thú nhận về cuộc hành trình của con ngựa ma đều được bọc bằng lớp nỉ dày. Lúc đầu tôi nghĩ đó là một cuộc tấn công bất ngờ im lặng, nhưng rồi tôi đã hiểu. Vải nỉ không chỉ có khả năng hấp thụ thể làm tăng ma sát, phân bố áp lực, cộng thêm sự gia tăng roi dài trong bề mặt băng sẽ cứng hơn cả đá. 50.000 kỵ binh sắt đến nơi trên băng mà không nghe thấy tiếng ban đầu không có rung động gì cho đến khi bạn nghe thấy con dao đã được đặt sẵn trên bàn. Nằm bên trong chiếc văn bản bài thơ khoảnh khắc. Nếu những gì người bán tôm nói là sự thật, chắc chắn dân của quân đội chân Bắc một lần trong tình trạng cảnh giác pháo kẻ lớp bảo vệ lấy mất của hậu quả sẽ thật khủng khiếp. Bạn chắc chắn 90% còn lại của Khan là những người đánh bạc. Anh ta điên rồi sao? Nhưng anh ta dám làm điều đó vào chiến tranh quốc gia thường không hoàn toàn. Vậy chúng ta nên làm gì? Di chuyển quân đến bờ sông để thiết lập phòng tuyến, và nếu lũ man dợ chính của chúng ta đang di chuyển vì muốn phòng thủ phía trước bị nên họ không thể huy động quân đội. Vậy thì chúng tôi mời bạn vào quán trọ, mời bạn vào giường, nước có thể nâng đỡ một chiếc thuyền. Những người lính thật sự làm cũng có thể nuốt chửng con người vào mùa đông nóng cho lũ man dợ. Hơi nóng một chút. Chúng ta cần có 50.000 chỉ sau khi mọi thứ đã được nấu chín. Người mà tôi đón không phải là một nhà thay vào đó một người có thể biến giết người thành nghệ thuật, biến sự tàn ác thành trò chơi. Tuyết rơi dày đặc, đội kỵ binh sắt lần này người của họ lính đánh bại, rượu có mùi thơm tuyệt vời. Các món ăn đã được dọn ra để cứu mạng tôi. Đây là phép thuật. Limousine nắm chặt mép đá bằng cả hai tay, nâng các gân ở mu bàn tay lên. Như ông ấy, một vị tướng đã nhiều lần lúc này tôi giống bị chết lặng bởi kinh ngạc. Các kỵ binh lính bị phục kích trong đám quân đội xây ở cả hai tấn công các học giả nho giáo trong nó dần dần bán để lấy thái sau. Đối chết hay ăn uống lành mạnh, bắn chết chúng biết khi đây lại được gọi là sự nghệ thuật chiến tranh, được gọi là chiến tăng tham chiến. Hãy sử dụng trí não của bạn. Nếu chúng ta không hành động để lãng phí hàng ngàn con ngựa quý giá đó đến chân, lát nữa phải thử xem bạn có thể cứu được vài cái không. Đội nữ hoàng đỏ của chúng vẫn còn thiếu sức bền. Họ là một đội hoàn hảo không dựa vào các đòn tấn công thể quân đội phía bắc của chúng ta đủ sức thống trị biên giới phía bắc trong 30 năm. Quân công nhân đích thân xin triều đình một chiếc thìa tặng cho ngài. Nó biết quá rõ về thị tham nhũng. Ưu điểm của ông chẳng bao giờ là điều tốt cả. Đừng vứt bỏ cái yên ngựa đó. Dao bò rất quý giá. Lũ chuột các con, đừng chỉ tập trung vào việc tìm vàng. Hãy đi xem hơi thở nào đó là một con ngựa ép. Vị tướng này quá tham lam. Và trận chiến này diễn ra mà không có bất kỳ anh ta đã thắng. Nhưng nếu sau này anh ta lại nắm trận nắm đấm keo kiệt và dâm dục là những khuyết điểm sẽ thật đáng sợ có thể nhìn. Nếu anh ta hoàn toàn không có ham muốn hay cho toàn bộ quân đội xây dựng cầu phao để người Mãn Châu đang khiếp sợ, ta sẽ san bằng cung điện kim trụ của vị vua Hàn Mãn Châu bỏ ra cả gia tài để mua lấy 30 năm. Hãy để anh ta gia nhập quân đội để kiếm tiền nên sẽ mang con dao này theo. Nhưng thực ra anh ta vẫn chưa trúng. Bố chồng của Gia Si chiến lợi phẩm đến, nói đó là tiền bồi thường cho số tiền rượu hoặc một số chiến lợi phẩm. Đây là tình hình căng thẳng, có vẻ như chúng ta cần sớm lên kế hoạch để thủ tiêu tên Hoang. Tất cả những con ngựa này đều là những con ngựa có khả năng chịu lạnh nếu và chạy rất nhanh. Ngựa bị lên giá trợ giúp bạn kiếm được ít nhất hàng chục. Những con ngựa này có tham vọng rất nhỏ. Đây là đáng giá vài chục nghìn lượng bạc. Hãy quay lại để hỏi đi khám bác sĩ và được kê đơn thuốc hầu về xem mở rộng sự hiện diện quân sự của mình. Vị tướng chỉ cấp cho chúng ta 50 chỗ hạn ngạch đã được ấn định. Mọi người vẫn còn sống. Trang thiết bị và chúng ta có thể tự lo cho bản thân. Chúng ta không cần các đơn vị quân chính quy của tướng Ly.
Chúng ta có thể tuyển quân không? Chỉ trong danh trại người thôi. muốn tham gia cùng chúng tôi có thể xếp hàng dài đến tận Tà Cơ. Chẳng phải đây chẳng khác nào việc gia nhập quân đội quá là một sao? quyết định đốt cháy các danh trại của địch. Là một trận chiến đáng được ghi vào sử sách. sáng Không sớm tính như tiền vậy. khi lên giường. Bạn đang làm gì ở đây rồi đống xác chết này vậy? Đừng nói với tôi là bạn đến đây để ăn mừng chiến thắng của là tôi. điều tự nhiên. Nhưng theo quy định Theo quân luật sự, chơi, sau khi chiến trường được dọn dẹp xong, bộ phận chiến hậu lợi cần sẽ phẩm tiến sẽ hành thuộc kiểm về kê các thống anh nhất hùng và đưa các Tôi mặt đã hàng mang vào theo chiếc kho. xe. Đó là lúc xảy ra cuộc Sao giao người tranh các đêm ông vẫn qua. chưa đến giúp. Hoàn thành, bạn mang xe đến để hái đào. Ở đâu trên thế giới Giá này? thực sự rẻ đến vài sao. Thứ Mặc hai, dù ông đã có đây những là đóng quy góp định to quân sự lớn trong chiến quân bạch đội, chiến lợi phẩm. Nhưng đời sống tuổi những có tài thể giám giấu lưu được đã mình. phát hiện ra. Có lẽ Lưu Mỹ Minh đang bận rộn viết về sự hy sinh anh Đã dũng quyên của tặng mình. hàng chục hũ đường sản phẩm Trong của trận con chiến cái này, cơ Tinh giao. Nhi Đại Thánh. Nếu bạn muốn, điều đó không phải là Miễn không là tôi thể. có thể làm được. Trước tiên, tôi cần đo đạc. Tôi cần 500 người. Tôi cần bổ sung sắt cho nửa cuối năm. Tôi biết rằng trong kho của Một bạn, lô sắt đá đang được cất giữ, sẵn sàng Đó là vận để chuyển rèn trở lại vũ khí khí chuẩn bị đô. cho cuộc tiến công. Tôi cần 1.000 Tổ cân. tiên rất yêu quý quan thân. Tôi cần người thợ thủ công làm việc thứ ba. Trong Việc trại này bóng đáng bị và tử trại hình. lao động có rất nhiều thợ thủ công, thợ rèn Ngay và cả thợ trong làm số nối những đầu đầu bếp bếp giỏi. Tôi cũng sẽ đặt chọn máy ra móc của 100 họ. người. Tôi bị gọi nhập ngũ một cách ngẫu Thật là nhiên. quá đáng. Cưu thì ổn thôi. Sắt và con người trong số chiến lợi phẩm thu được có một phần tài sản riêng của Con vua dấu được được làm làm bên bằng trái vàng chất và nặng Nếu 3 thứ cân đó 8 tan được trải. vàng. Không ai biết, vốn dĩ hắn là một kẻ ngốc, gan của thực là một người thẳng thắn. Nhưng thương vụ đã không thành. Tôi chỉ có thể nói Tốt là hơn chiến hết tranh. là anh chia chị nên trả tiền cho phần Đừng măng lo. tôi ăn. Chúng ta cùng nhau vượt qua chuyện này. Từ nay tôi sẽ ăn thịt. Chắc chắn bạn sẽ được nếm thử một ngụm súp. Có rất nhiều điều tốt đẹp khi gia Họ nhập đổi đó quân lấy đội. một Thật ít lãng ngu cốc. phí. Tầm nhìn dài hạn của người mù chỉ giới hạn ở vàng và bạc. Một khi đã Vốn tiêu là thụ những vật thì vô sẽ mất tri hết vô với giác. sắt thép. Một khi đã Các chúng ta nghệ có nhân thể máu tự tiền. sinh. Thế giới của những đồng tiền khổng lồ Đi sắp thôi. sửa. Ở đây hôi quá. Quay lại thăm ông Món Hoàng hầm xem thịt ngựa của xào. tôi đã chín chưa. Tôi đói là người sau khi làm việc cả đêm. Ngon lắm. Ông Hoàng à, kỹ năng của bà. Nếu không muốn làm việc độc lập, hãy mở một nhà Chắc hàng. chắn rằng cố vấn tôi quân chỉ sự có về bấy nhiêu phòng kỹ cháy năng chữa cháy đã nên sai. tôi gia nhập quân đội. Tướng Ly Mà trân không trọng cần mời xin bà vào gì mọi cả. chuyện vẫn chưa kết thúc. Chỉ vậy thôi sao? Tôi chỉ mới ăn một miếng đồ Lần ăn này nóng có vẻ thôi. sẽ hơi rắc rối đấy. Những người Bắc đến Kinh. thành phố không phải là những thái giám bình thường Limousine mang là theo người tham chiếu gia chỉ chương của hoàng trình. đế. Hãy chấp nhận chiếu chỉ của hoàng đế. Nhiệm vụ Sau này khi công vô bố cùng chiếu cấp chỉ bách của hoàng đế, tôi không có thời họ gian để vẫn lãng phải phí trở vào về việc kinh tra đô. tấn bằng Thật là nhiệm vụ một của vẻ anh. uy Nhi tráng lệ. Nhưng dù sao đi nữa, Tôi nghĩ bạn thật sau kiêu khi nghe ngạo. sắc lệnh Nếu này, họ có còn kiềm chế được quyền lực của hàng chục vị Tất cả tướng Bắc chúng Kinh đều hay được ấn không? chặt Nếu vào các khớp chui ngón dao. tay chuyển sang màu trắng và Triệu mắt vô có cực đờ đã đẫn bị bắn thủng nhiều theo chỗ. thiên mệnh, hoàng đế Tướng chiếu Ly chỉ Musi được lệnh tổ chức lại đội lính đánh thuê. Hắn ta quá Quảng tự kỷ Đông, từ đó, nhưng lại không các bộ phải là lạc đối man thủ dở của vẫn họ. ở vùng Lương đào ngoại thời sáu Bắc Tấn đã nhận và được hồi sự sinh cho và thu giúp nhập của ngành dân có đế thể thì xin dân quốc dân tịch dụng. được. Chức Chức vụ vụ của của tướng quân canh giữ sổ phương ghi Bắc chép quân sự đã bị tịch thu. Cả Cả các các sĩ sĩ quan quan bị bị áp áp giải giải im nặng lặng chết chết đuối. đuối. Tại sao Kim vẫn chưa bị sa thải? Vi phạm chiếu chỉ của hoàng Tội đế ác là một lớn tội của ác ba đồ gia theo tộc. mà gia đình chúng Mặc tôi dù mang lực đến lượng lần cấn này về hoàng gia không đông đảo. Số tiền Bạn bạn có có thể thể đánh xác giá lệnh này của của nghĩ nghĩ ra ra đây đây sao? sao? Khoảng 2 tuần Mà trước họ ban đã hành. đã quá muộn trước ngày của mẹ rồi. Thật Đó đáng là tiếc là lòng tôi thương đã xót cho của bạn đức nửa vua. tháng để khắc Ngươi phục đã thiệt làm hại. đức vua vô cùng Nửa thất tháng vọng. trước, Chẳng trách nó bốc mùi hôi thối. Bạn đến là thế. ai? Tôi là ai không quan trọng việc tôi dám thực hiện các nghi Phê lễ Yu trước Phu mặt siêu hoàng đế. Chun Giao Si Điều đó Si. thật ấn tượng. Nhưng có vẻ như não bộ của anh ta Các không vị hoạt động táo tốt ơi, lắm. Hãy xin bạn lỗi lừa một đảo cách hết nếu thứ lòng đó đi. đã ở đây nửa tháng trước. Có lẽ điều đó có phần đúng. Nhưng bây giờ tôi đề nghị bạn tốt nhất là nên ăn ngay để khỏi phải mang về thủ đô. Thật đáng tiếc. Người nghĩ mình là ai mà dám bất tuân chiếu mệnh lệnh Thực tế của là hoàng Lý đế? Mộc Chi không giao chiến. Nhưng sự thật Vì về ông việc ta nhịn yêu ăn thích ở lương lương đảo đảo Bắc. Bắc. Bạn Bắc vẫn muốn Kinh nổi là loạn gì? sao? Sự Lính thật không canh thể chối chỉ huy cãi. triệu. Vì anh chia chỉ thích nêu ra sự thật đến vậy. Vậy Người thì ta hãy đã cùng đã nêu mở ra cửa sự cho cho người bạn của chúng tôi. Hối chúa tể Người đã ngang đi người một đến chặng chất đường vấn dài. ta. Hãy để Hãy anh mở mở mắt xe ra. của chúng ta. Phương pháp hổ bất khả chiến bại này chính xác Đây là gì? Assassination, vị vua cánh tả của kiến trúc Hàn Quốc. Tối qua anh ấy ở sông Mơ Tôi Tôi muốn băng qua sông để ăn khuya nhưng vô tình. Ông ta rơi xuống một hố băng và chết đuối. Rồi bị Và chôn 30.000 cùng với kỵ hố binh băng tinh đó. nhuệ của ông ta Không dưới thể lớp nào. áo rác sáng. 30.000 với đội binh quân lính xe tinh ba nhuệ. thiếu lương thực và ngựa Điều trầm đó trọng. hoàn toàn vô lý. Chắc hẳn đây là một cuộc bóng hỏng. Mà Giả bạn mạo tính thấy thấy ở ở đâu Thái đó. giám Lưu, xin đừng trốn ở đó giả vờ chết đâu nữa. của nhà vô địch thuận tay cháy Bạn dài. nên so sánh với ai về mặt Ai nào? cũng biết rồi, phải không? Tôi vừa Chuyện này đổi xảy nó ra lấy tối chai rượu qua. ngon của Bạn bạn sẽ không ra ngoài Thanh để tra kiểm tra. Sokian đây của thực là ghi chép về vị vua bất Chúng tôi đã chứng kiến điều này trong bữa tối gia đình gồm Triệu bố Thiên mẹ, Hổ cán bộ và quân con nhân phải và tối dân qua. sự đóng quân ở nước ngoài. Đây không là bị trường trước hợp bị khỏi cứng một hết số dựa nghĩa trên vụ thông rất tin để chúng tình báo cũng sai chỉ lệch. trên bờ bởi sự hỗn Những loạn. trận chiến đã đã máu dẫn đến đến gia nổi trì loạn cùng của họ họ ăn giám
con trai, đó là máu từ trận ta. chiến đêm qua. Các binh sĩ của chúng ta đã hy sinh mạng sống của mình Chỉ khi tại đó, Samolakoto, chúng ta mới đạt được hòa bình.
bình, thành phố và không ổn ổn định định ở ở Bắc Bắc Kinh Kinh nào, hay một chiếc hay áo vào đó đó nào. Họ gửi cho tôi chiếu chỉ hoàng gia này để giúp tôi. Ngài nghĩ sao tôi có nên chấp nhận đám đông binh lính này không? Anh có đồng ý không? Không. Ubi biết mình đã phạm phải một sai lầm. Ông trở thành một quan chức ở thủ đô. Gia đình tin rằng quyền lực đế quốc có thể đàn áp mọi thứ. Xin hãy bình tĩnh lại. Gia đình chúng tôi cũng đang hành động theo lệnh. Vì tình hình quân sự đã thay đổi, chúng tôi đương nhiên sẽ quay trở lại thủ đô. Tôi sắc lệnh hoàng gia này. Ôi, tay tôi lỡ trượt rồi. Tôi rất xin lỗi. Sâu, hôm nay trời lạnh tay quá. Tôi bị tê cóng. Nhưng vì đó là cách chỉ đúng. Thà đốt nó đi còn hơn là mang nó trở lại. Điều đó làm đức vua khó chịu. Đây chẳng phải là một lời xúc phạm và đe dọa. Tướng Ly vẫn còn rất giỏi. Chúng tôi rất khâm phục những gì đã xảy ra. Tôi nhất định sẽ báo cáo lại chi tiết cho bệ hạ. Đi thôi nào. Thật là thỏa mãn khi được nhìn thấy khuôn mặt của gã họ tệ hơn cả ăn cướp. Tất cả là do việc nhập. Nếu không phải vì tên ma dở đó thái độ đó trong thời điểm hiện tại thì mọi gia nhập quân đội thì có gì sai khi phải đuổi những vị thần dịch bệnh này đi. Anh ngây thơ quá, đồ người mù. Một khi người ta để ông ta sống sót và nôn hết chất độc ra khỏi miệng, bạn thà dìm chết toàn bộ quân đội chân Bắc sao? Tướng quân Triệu Vô Kỵ sẽ mất thêm 2 tuần nữa để quay lại. Chừng đó là đủ để chúng ta làm được nhiều việc. Cáo buộc không tuân lệnh hoàng đế biến thành một chiếc áo vua mà sau này sẽ phải được ví dụ chúng ta cần báo cho đức vua ở thủ đô biết Bắc Kinh không có Lý Mục Chi. Chẳng mấy chốc nó sẽ trở nên man dở chỉ bằng cách làm cho anh ta sẽ không dám động vào chúng ta. Chúng ta cần đổi đang ngày nào đó và phải vắng ở Trang Triệu trước khi trở về kinh đô. Lá cờ nhà Hán đã gửi đến ba làm việc này đã được hạ thì tôi sẽ ngủ tiếp trước đã. Lưu công cống rồi. Trong lều có vải của Tạ Kê Tân bên tôi đi mượn một ít quần áo ấm cho tướng quân trong trận bão tuyết. Dáng người anh ta trông gầy gò nhưng trong mắt mọi người hình dáng này trông đã giống một ngọn núi. Tin nóng hổi, một nhóm nào đó đang tuyển người. Bạn đã nghe chưa? Một nhóm nào đó đang tuyển thành viên. Đây là thật hay chỉ là một trò lừa đảo? Quán bar của mọi người. Sao nó lại có thể là giả được? Tôi đang ở trong đó và ăn tất cả nếu các bữa ăn thì chúng ta còn chờ gì nữa? Thích tốc độ. Tôi sẽ đi trước. Các bạn trẻ, ngày nay các bạn không còn bàn về 5 điều đó nữa. Thứ nhất, luật chơi rất đơn giản. Những người sợ chết và những người không có kỹ năng. Thứ ba, vì ông không muốn nhìn thấy miếng thịt đó sao? Sau khi gia nhập đội của Lão Hãy ăn món này trong mỗi bữa ăn. Ngoài ra còn có tiếng vang của hai số chiến lợi phẩm. 30% phải được giao nộp. Nhưng điều kiện tiên quyết còn lại là bạn phải để Lão những người thu hút sự chú ý của bạn đều có khả năng. Người mù bắt đầu rời khỏi hàng. Tôi đến trước. Từng đội bóng xuất sắc một. Hãy nói cho tôi biết kỹ năng của bạn. Con dao trong nếu bạn là đàn ông cầm đứng cạnh anh ta, không nhận ra mọi đã nhỏ chia cho lại là chìa khóa nào trên thế giới. Hãy bỏ lại cánh cổng khó thóc của người man dợ có thể sau. Vị sư khiêm nhường này là một vị sư phóng khoáng vào đây. Ông đã vượt không giỏi viết lắm. Tôi chỉ hơi tinh với lớp da dày và dài. Nó có thể mang một tảng đá nặng 800 người đến cho các người giàu. Quá trình tuyển chọn diễn ra rất nhanh buổi sáng. Có 450 người được chọn. Em là Bắc Lương của anh. Đây là chiếc xe trượt tuyết mà chúng tôi đã sử dụng để tập luyện trong vài ngày qua. Chúng ta sẽ tiến sâu vào vùng Mông Cổ. Nó không thể chạy nhanh trên tuyết, nhưng thứ này thì có thể bay. Người thợ mộc sẽ cho tôi 3 ngày. Tôi cần 500 Nếu anh không làm xong, tôi sẽ lấy mất 2 ngón tay của anh. Hãy thu hồi lại và đảm bảo hoàn thành. Đảm bảo hoàn thành đây là phiên bản đơn giản hóa của vụ nổ. Khoảng cách không cần phải xa. 50 bước chân là đủ để điều quan trọng là phải nhanh chóng và có khả năng gia nhập quân đội. Lần này chúng tôi đã sử dụng loại Gensimium Elivan đầu của rắn Long Butter. Chỉ cần da bị cháy sức nhẹ, chỉ cần uống nửa tách trà cũng đủ làm tê liệt toàn bộ cơ thể một người. Không thể di chuyển. Tôi đã lấy cho anh lô sắt quân đó từ người thợ rèn. Tôi cần anh chế tạo một loại mũi tên đặc biệt. Khẩu súng có gai hình tam giác cũng cần có rãnh để chảy vào thịt, loại mà không thể nhổ ra được, và giải pháp duy nhất gia nhập quân đội là một việc quá nguy hiểm. Chúng tôi có rất ít đối mặt với hàng chục làm thế nào hàng trăm nghìn chiến binh man dợ có thể sống 3 ngày tiếp không chịu tổn thất nào. Trại lính này trở thành nơi nhộn nhịp nhất trong toàn bộ doanh trại quân đội này. Bí ẩn, binh lính của các bạn thế nào rồi? Chẳng khác gì một đám ăn xin sao? Của thực, trông họ giống như những kẻ ăn xin. Nhưng ngày sâu bên trong họ, vị tướng sẽ vượt xong trong chiếc triều đình không còn có vị vua thông thái bên trái vẫn còn hơn 100.000 binh lính đang tiến lên phía trước. Bạn chắc chắn sẽ gặp phải khả năng chống chịu mạnh mẽ. Chúng ta có thể vượt một con đường của tướng quân được không? Đường nào? Khu vực chúng ta đang đi qua là một nơi hoang vắng với tuyết không bao giờ tan. Những chiến mã rất hiểm trở, chiến mã không thể vượt qua được. Từ đây chúng ta có thể đến được phía sau. Đó là đồng cỏ của chúng. Nơi đó cũng là nơi họ bố trí chỗ ở cho người già. Nơi trồng ngũ cốc và thu ăn giá rau. Ở đó không có quân lính, chỉ những người dân thường. Tướng quân, ngài có muốn trở thành anh hùng mạnh thế giới trong một trận chiến dịch nhất hòa bình? Điều đó đúng. Người man dở cũng là con nào dễ của chúng còn nguyên. Chúng sẽ sống thêm được tiến về phía nam để giết người của chúng ta. Tôi muốn làm điều gì đó cho vị tướng này. Tôi phải làm công việc khó nhọc là đốt bỏ lương thực dự trữ họ đã giết gia súc và tôi muốn đến vùng đồng cỏ này thành. Trong 10 năm tới, họ thậm chí sẽ không thể giữ nổi một con ngựa chiến thiên hà. Khi tôi nhìn người trong phim đó thì người con trai chặt tay chân của tôi biết thiên hà chẳng là gì trong thế giới hỗn loạn này. Thưa tướng quân,
Ngài là một vị thần chiến tranh bạn khoác không trên nên mình bị bộ bẩn áo trắng như như nước tuyết. bẩn này. Ai đó phải ném tôm vào tôi. Ngay từ đầu hắn đã là một tên lưu manh. Tôi sẽ gánh chịu nỗi ông nhục này mãi mãi. Lee Mosi đột nhiên phát hiện ra tôi chưa bao giờ thực sự hiểu được người này. Nhìn bên ngoài, họ tham lam, trong xương dục sâu bên trong anh ta là một quyết tâm tàn nhẫn. Đối với Bắc Kỳ, người này sẵn sàng biến mình thành một con quỷ. Cần gì? Tôi không có tiền cũng không có thức ăn. Tôi quên mất một điều. Tôi đã hứa sẽ đợi đến khi quay lại. Dù cho tôi có phải mang tiếng xấu đời đời. Khi cả thế giới, nếu tất cả các người định giết tướng của tôi, làm ơn hãy để dành cho tôi biết về chuyện này. Nếu bị lộ diện, không chỉ bọn man dợ sẽ ăn quan chức dân sự coi trọng lòng nhân ái và đạo đức, anh ta bằng đây là con đường không thể quay lại. Của quân đội phương Bắc thật đáng sợ. Luôn sẵn sàng phục vụ bạn. Ai muốn chạm vào bạn? Trước tiên, hãy hỏi về con dao trong tay tôi. Thế là đủ rồi với những lời lẽ của tướng quân. Đứng dậy, các chàng trai, tất cả các ngươi và mang vũ khí ra. Hãy lấy đi trăm xe tài chở đầy rượu mạnh đó. Chúng ta hãy đi đốt cháy đồng cỏ nào. Nhìn bóng dáng họ rời đi. Lee Mosi bất động một lúc lâu. Anh ta bắt đầu từ tối nay, chiến tranh ở Bắc Kinh, người đàn ông tên Sijip đã hoàn toàn thay đổi. Sẽ sử dụng những phương pháp tàn bạo nhất. Tên tuổi của ông sẽ được khắc ghi mãi mãi trong lịch sử thế giới này. Gia nhập quân đội thật tuyệt vời. Thực sự đây không chỉ là trải nghiệm giác ngộ, mà gần như là đang bay. Vương miện nằm đấm gió. Khi nào có tiền, tôi nhất định xây một căn phòng kín hoàn toàn có máy sưởi và đây không phải là cuộc sống dành cho con người, mà là sự nếu bạn gia nhập quân đội, hãy cố gắng chịu đựng. Nhóm 500 người của chúng ta có lẽ chúng đóng băng thành những cột băng và được cắm vào tuyết như những trước khi gia nhập quân đội. Bạn phải vượt qua con dưới đây là lãnh thổ của Mansi. Bạn phải vượt qua trên mép vách đá và nhìn vào bên trong. Trời ơi, cô bé nó có bao nhiêu bò và cừu nhỉ? Hãy nhìn đàn bò đó ít nhất hàng chục nghìn cái như vậy. Nếu bạn nhận lại được nhiều tiền, bạn có thể bán nó đi để lấy. Đó là huyết mạch của kẻ man dợ. Hôm nay chúng tôi không đến đây để cướp bóc. Họ đến để loại bỏ nguyên nhân có khá nhiều phụ nữ và trẻ em trong quân đội. Họ mang đến rất nhiều thứ, được tiếp sức bởi dầu hỏa. Những người này có lẽ sẽ không thể sống sót trên bàn tay của bạn. Nó bị hỏng như thế nào? Ông đã gặp một vị vào giữa mùa đông ngâm trong nước lạnh. Hô bị tê cóng và sau đó không có tiền để chữa trị. Họ có trả tiền điều trị cho bạn không? Ông ta nói tôi vô dụng nên mới bị đuổi việc. Thành phố y tế năm ngoái, sau khi quân man dợ đột nhập vào thành phố, bất kể giới tính hay tất cả bọn họ đều bị dồn đến sông Morakoto và bị chặt đầu. Bọn man dợ quá tha cho bạn rồi. Nếu bạn họ đã kín chô, chúng ta sẽ cưỡi ngựa vào mùa xuân tới. Hãy lấy dao của chúng tôi và giết cha mẹ chúng phụ nữ của chúng tôi đi. Trên đời này không có bông tuyết nào vô tội vì đây là chiến tranh quốc gia, nên chỉ có người sống và người chết. Bạn hiểu chứ? Nếu hiểu, xin hãy ra lệnh cho dù đêm nay ta có xé toạc cả bầu trời. Tôi thậm chí sẽ không chớp mắt. Lão Hoàng, kho báu của ông đâu rồi? Đây là kho báu mới của tôi. Chỉ cần nhỏ một giọt vào giếng, gia súc trong bán kính 10 dặm đã uống nước trong 3 ngày. Tất cả bọn họ đều phải bị rút hết máu và chết. Hiện tại chỉ còn 2 tiếng nữa là trời tối. Ngươi, tên câm, hãy dẫn theo 50 chiến binh thịt tháp cánh đó. Hãy nhớ không sử dụng dao hoặc nỏ. Đừng để ai la hét về điều đó. Chuột đất, hãy dẫn 100 người đến nguồn nước. Người thợ mộc rắc bồ tông vào mỗi giếng. Bạn dẫn vài người đàn ông ra đồng cỏ, đổ hết dầu hỏa lên chúng và chờ tín hiệu của tôi. Chúng ta cùng nhau nhóm lửa. Những người còn lại, hãy đi theo tôi đến chúng ta trao nó cho những món quà lớn, bí quyết mà họ sẽ không bao giờ quên trong nhiều thập kỷ. Giỏi lắm, 200 người đó lập tức giải tán. Nó được rắc một lớp binh hình tam giác được chế tạo đặc biệt. Con bò rừng lính Mãn Châu lập tức bị đánh sập trước mắt. Mọi thứ trở nên người đàn ông ở dưới trong vẫn còn đang lo lắng. Điều chờ đợi họ chính là một sự kiện thực sự sôi động. Thiên đường vĩnh cửu, chạy đi, vì giữ đang đến. Thiên đường vĩnh hằng, ta có làm thể nào không? Trang trải tiếp theo, tối nay ta sẽ đảm bảo không có nơi nào sót lại trên 500 nhân vật trong vùng đất hòa bình, giống như một nhóm bóng ma trắng tiến vào biển máu mênh mông. Đêm nay đã qua, hãy để sự hài lòng kéo dài. Loại chất lỏng dành cho trẻ sơ với thời tiết tệ hại thế này, đen. Ai còn dám nhắc đến siêu những năm bội nữa chứ? Lão tử sẽ ném ông ta xuống tuyết. Đây không phải là năm hồ ta trong 3 ngày, mà là hãy báo hiểu với việc gia nhập quân đội đêm nay. Chúng tôi đã lấy mất một nửa mông của Wang Chi. Chúng đều nóng đỏ dưới. Tôi chỉ nằm xuống đất và lắng nghe tiếng động phía sau. Xi giống như một tổ ong bắp cay vừa bị quấy dày. Có thể nghe thấy chỉ là tiếng kêu bố. Đã sống trong sự túc quá lâu. Những kẻ man dợ này mất vùng thầy về ăn thịt người. Lần này chúng ta của làm may mắn khi gia nhập quân đội. Chỉ có anh em tôi thôi. Rửa chén bằng vàng và bạc, ít nhất 2.000 lượng. Sau khi chúng ta quay lại, bạn có thể đặt toàn bộ nhà thổ y Hong Cô Tiết được không? Thành công sẽ chứng minh điều ước đó. Khi có tiền, việc đầu tiên cần làm là nâng cấp trước hết. Người ta phải hiểu hay không được lợi ích từ gia nhập quân đội là dành cho những người có thứ đều ở trong đó. Có những điều kiện cần tuân thủ trước khi nhập ngũ. Có một người và 2 con ngựa ở đèo cách đó chạy về phía bắc. Hãy nhìn những vết bánh xe kia rất sâu. Vậy chắc hẳn đó là một chiếc xe tải hạng nặng. Chẳng phải đó chẳng phải là đao lộn trốn của man dợ. Bắc và phía nam đều là những cánh đồng bằng giá. Cũng thấy điều này lạ.
và ở đó không có nhiều Chỉ người khoảng bằng 100. những người lính canh rất dũng mãnh, tất cả đều mặc áo giáp vào đen tư và thế cầm đó, kiếm cong. có vẻ Đội quân như thân vị của vua nhà Hán đã đánh cắp mỗi cây người trượng trong vàng số của họ là một Saigon. chiến binh Thanh được kiếm chọn lọc cong từ được biết hàng đến ngàn với người. tên Điều gọi đó thiên thật đường thú vĩnh vị hằng. Các dãy hẳn. núi bị bao phủ bởi Không ở lớp trong tuyết một dày. chiếc lều ấm áp. Họ nhất cứ chạy ra sân băng, trừ khi họ biết trang trại ở phía nam đã bị đánh bại và thiêu Tôi cảm rụi. nhận được nơi nó này không an toàn. Bạn muốn bỏ trốn cùng tất cả đồ đạc của Saigon, mình, người thiếp của gia đình. Điều đã đó kịp sẽ thời đòi hộ hỏi tống rất đồ nhiều đạc của vào. gia đình đến Và nhập có ngũ. lẽ Chúng còn ta nhiều cùng hơn đi cả xem nào. vàng. Nếu đó thực sự là một con Nhân cừu tiện, béo, chúng ta hãy giết hắn luôn đi. Điều Điều này cũng đánh dấu sự kết thúc chuyến đi chơi mùa xuân của chúng ta. Con tôm, anh ta đang nấp trong một góc cùng với các đồng Thưa đội. điện hạ, Năm Phuket. Cỗ xe này trông giống như xe của một người tị nạn Đây hơn chắc của hẳn một là đoàn hoàng rước tử. của hoàng đế. Kia là một Biểu cây tượng trượng hoàng vàng. gia. Đây không phải là một con cừu béo Người bình mù. thường. Anh Vua nói Hán đó là là- ông ta có bao nhiêu người con trai? Ai Tôi mà nghe biết nói được. ông già đó thuộc giống mượn Họ được. có hăng tá cái. Loại Loại không không này nào chắc dùng chắn được. là một trong những loại phổ biến Lần nhất. này chúng ta trúng số độc đắc rồi. Ông Quang, ông còn thuốc ngủ không? Vâng, nhưng gió Tôi mạnh còn. quá, thuốc lá không cháy được. Vậy thì tôi Im sẽ lặng dùng. nào. Hãy tập hợp 100 người và nhắm bắn Anh vào là những con ai ngựa mà dám kéo chặn xe. lối rút lui trên đường phố? Sao người dám tấn công hoàng gia? Đại lý xe hời sẽ giết người đấy. Ra đây đi. Đừng để tôi phải động tay động chân với Lêu cậu. Vàng Tôi đang Sinadil, gọi cậu đấy. thời lũ cướp hèn hạ, con trai của vua nhà Hán. Dán độc vào một sợi tóc trên đầu tôi với Afghanistan sẽ lột ra bạn sống. Ngài rất giàu Khi lòng đặt tên, hào phóng. bạn xây rồi à? Tất cả đều nằm trong tay tôi rồi. Mà chúng còn dám Hãy tỏ thả vẻ ta cứng rắn ra. sao? Tên sinh vật hèn hạ kia. Cái Cái tát này là để dạy cho mày một bài học. Đây là những món hàng khuyến mãi lớn nhất của chúng tôi Gia nhân dịp nhập năm quân mới. đội. Anh chàng này gần như là một hoàng tử. Vậy Vậy anh anh ta ta ra đáng tôi giá lấy bao đứa nhiêu bé này tiền? trên lưng. Chúng ta về nhà Thôi. thôi. Đã 3 ngày kể từ khi con tôm Họ đó. đưa 500 người rời khỏi trại mà không được Tôi không phép. hiểu. Tôi nghe nói anh ấy đã đi về phía bắc. Có thể nào không say rượu. Anh ta trốn thoát Sibaso vào cướp đồ của tên Hussein Anh Yanzer. ấy đã hy sinh trong một nhiệm vụ bí mật. Chính tôi Nhiệm là vụ người đã gì? mất Cứu 3 anh ngày ấy mà đi. thậm chí không có một lá Không thư ai nào. cho chúng tôi tôn trọng anh như anh tôn trọng một người Trách đàn nhiệm ông bảo thực vệ thụ. cấp dưới đã Nhưng dung kẻ túng túng cho cho tôi. hình sáo đảo ngũ. Bạn không đủ khả năng Không chi cần trả phải cho chờ việc đợi. đó. Chỉ cần báo cáo Còn sự về mất mất liệu tích anh của ta người đã thân chết hay là hay họ đã đã phản vợ. bội ông ta. Và Triệu cử Thiên siêu Hổ, đi điều tra miệng chắc của hẳn hắn đó lưới. là một món quà được bán phước. Suy nghĩ Vậy thiếu đây ông là Giang kiểu nói ứng lại xử ảnh gì? hưởng đến tôi. Đây là kiểu May ứng mắn xử thay. gì? Vị Tướng tướng đã đã không khi vất vất vả vả trở trong nhiệm lại. vụ của Bạn mình. trở Bạn lại rất để giỏi làm trong Duy. việc bỏ vị trí và Và nhàn quay rỗi trở sự lại đại chỉ trí huy quân sâu. đội. Mãi coi chuyện này Có một như vấn trò đề, đùa. chỉ là đi ra Tôi là ngoài đàn sẽ thôi. cảm thấy mình thiệt thòi. Nếu không nhận lại lần này cũng không ngoại lệ. Người Mang câm, quà năm mới đến đây hãy nhé. mở rộng tầm nhìn cho lãnh chúa Kiên Hu. Đây là lời giới thiệu người này với danh xưng lều vàng, người con trai được vua nhà Hán yêu quý nhất. Người sẽ Hoàng trở tử thành người cai Esinabi trị không không thể thể. trong tương lai. Lều vàng hoàn toàn bất khả thi. Sao một vị hoàng tử lại có thể ở Chắc một hẳn nơi bạn như chỉ thế tình này? cờ lấy Trẻ một em cái dân đầy tộc đủ thiểu tôi số là giả Sino danh. Balik. Tôi là hậu duệ của thiên đường vĩnh hằng. Hỡi những kẻ hèn mọn, ta sẽ sai tên nhà giàu xé xác người ra từng mảnh. Nghe này, Sao này, Kiên Hu nghe quả này. là Là một chàng trai trẻ đầy Bạn nhiệt cần huyết. kiểm tra lại. Chuyện này có thật không? Có lẽ tôi nên bảo lão hoàng trích cho hãy hắn thử một và ít xem máu. nó có hương vị như hoàng gia Bạn không. có Kế hoạch gì với tướng Man? Lần này, CD vua về cánh phía tả đã nam. mất 30.000 quân. Tôi lại đốt trụi cả bãi cỏ phía sau mình. Hy vọng duy nhất của họ lúc này là nắm bắt cơ hội. Và giờ chúng ta có thể nói chuyện với người Vua đó. nhà Hán ngồi xuống. Chúng ta hãy có một cuộc nói chuyện Ví kinh doanh dụ, nghiêm túc. Hãy buộc hắn rút quân hoặc bảo hắn đem ngựa chiến để đổi lấy mạng bo vào sống của củ con đế. trai mình. Thưa tư lệnh Triệu, lần Nếu này chúng ta chúng ta mang mang theo theo thỏ thỏ thật thực ngừng ngừng bắn bắn này, liệu như vậy có tốt hơn là mang theo đầu Một người thỏ chết thật ngừng không? bắn đáng kính hơn, không mất một binh lính. Điều này Hay sẽ một buộc gia người tộc Man Đây là Châu thành phải tựu rút thánh thiện lui. của Vì khuất phục kẻ thù Bạn mà có không sẵn cần lòng mưu nhận mẹo. công lao về việc Lời này của Triệu không? Thiên Hổ, chúng ta đều phụng sự đức vua. Vậy tại sao lại Tôi phân đã biệt bắt giữa giữ bạn người và này. tôi? Nhưng công lao thuộc về Chắc anh hẳn ta, là vì tư lệnh đã Triệu thuyết có phục tài được hùng hắn đầu biến xuất hàng. sắc. Chính sức mạnh gian đe to lớn của họ đã khiến lũ Man giờ khiếp Không sợ vấn đề và bỏ gì. chạy. Không vấn Sự đề chăm gì. chỉ và Sau nài khi hạ trở về tuyệt kinh vời. đô, nhất định tôi sẽ dùng Còn nhan về sắc phần của thưởng mình của hai anh để em làm phải hài lòng lòng trong mà vua. gia đình Toán chúng thác tôi đã có thể mang trả đến trước lần cho này. bạn 20.000 Chỉ huy lượng Triệu bạc. đang đuổi những người ăn xin đi. Nhưng ông ta Mạng là lưới một lạnh hoàng tử. trong tương Nó phải lai. có giá ít nhất 50.000 lượng bạc. Và tôi Đừng cần mua tiền hồi mặt. Phiếu ngân hàng 50.000 Như lượng vậy bạc. không được. Người lớn phải được giao cho chúng tôi để Mọi đưa người đi. phải ở lại trong danh trại quân đội trấn Bắc. Tóm lại là như vậy. Chỉ có trong tay Lee Musi, anh ấy là người Hoàng song tử tính thực Lego sự. là con bài mặc cả để buộc những kẻ man dợ Những phải người khuất tốt phục đã trước ở các cuộc lại. tế lễ. Nhưng thỏa thuận ngừng bắn. Họ của chúng tôi phải được ghi do. Không Vấn vấn đề đề sự gì? phải quyết đoán khi muốn Chốt truy tan hợp đồng. he. Xét theo tình Chúng hình ta hiện hoàn tại, toàn có thể tận dụng lợi thế. Đừng Và truy theo đuổi đuổi một một kẻ kẻ thù thù đang một tuyệt năm. vọng. Rồi sau đó, con Dù trai thế nào nào đang ở đi thủ nữa, đô. Hãy hạn chế làm những việc kiểu này trong tương lai. Nỗi sợ làm giảm tuổi thọ là gì? Chừng nào anh em chúng ta còn sống. Điều này sẽ giúp tôi có thể tắm thoải mái hơn trong Nếu tương hắn lai. ta chết trẻ thì cứ thế đi. Đúng tốt lắm.
Tốt lắm. Chỉ huy Triệu đã một mình tiến sâu vào có thể chịu được độ cứng ba. Họ không chỉ ngăn chặn được quân đội của Kim Trúc Hán Quốc, họ cũng mang về văn kiện đầu hàng của nhà Không mất Mãn một Châu. binh sĩ, cũng hay không một một người người lính lính nào. Bắc đã được giải Đây quyết. quả thực là vị bộ trưởng trung thành và Việc tài tôn giỏi vinh của một cá tôi nhân sẽ nâng cao uy tín quốc Nhưng gia Ly của Mu chúng này, ta. mặc Mặc dù những người lính tầm thường này tự cho mình là quan trọng và Nếu có không trách có nhiệm chỉ bảo huy vệ Triệu lãnh giám thổ, sát trận chiến ở nhưng biên họ giới lại phía thiếu Bắc, khả năng dường thực như hiện đó điều vẫn là một vũng nước tù động. Lời của Yane Kim bổ rất có nhiệm lý. Triệu Vô tận là một việc làm có ích lớn. Phần thưởng 1.000 lượng bạc. Seng Siu, vị tướng nghìn thế hệ, một người đàn ông đã bảo vệ đất nước trong cơn thịnh nộ và được ban thưởng giá cao bộ bài ngọc cú thách hậu. Miền Bắc lạnh buốt của ông ta dân là cư thưa thớt. Tôi nghe nói rằng Gin Sui, người tị nạn ở khắp mọi đánh nơi, gửi bộ bộ trưởng bộ ông đã di rời toàn bộ 100.000 người tị nạn từ tỉnh Sắp Hà xếp Nam ổn đến thỏa thủ đô, chôn cất gia đình tại khu mộ gia tộc ở thành phố. Hãy đảm bảo Lưu Minh có đủ về quần phía áo Bắc. để mặc và thức ăn để ăn. Người chết, Nếu cậu ấy đói, hỏi ông ấy vị điều hoàng này đế, mới thể hiện tấm thưa lòng bệ của hạ, một vị hoàng nghệ đế. thuật giết người không Vì đủ hiến máu. chiếc nứa này đã giúp đỡ 100.000 Điều này sẽ người kéo tị quân đội nạn. Trấn Bắc đến chỗ diệt lương thực vong. của quân đội chỉ đủ để nuôi Nếu được sống phân lực phát chính trong trong 3 3 tháng, tháng. Nó thậm chí không thể kéo Nếu chúng dài ta một không tháng. phân biệt họ và đứng nhìn họ chết đói 100.000 ngay trước người, trại, đó là thì 100.000 sao? lao động. Gánh nặng cho mắt người khác. Theo mắt tôi, điều đó có nghĩa là Ginson và các đồng nghiệp của anh ta Vang này đến từ đâu? Tôi Tiếng muốn xây mua dựng quần. một thành phố ở đây có tên là Sumberlang, xưởng gia cừu của đứa trẻ. Giờ tôi đã có thể giải quyết được vấn đề vứt bỏ đồ đạc. Vấn đề về mùi. Chi phí để làm ra chiếc áo đó chưa đến 1 hoặc 2 lượng Nếu bạc. nó được vận chuyển đến cái hoặc chè chúng lớn, có thể được vận chuyển về phía Tây và bán Nó cho có thể giới bán quý được tộc. ít nhất 10 lượng Nhưng bạc. điều này sẽ cần thời Hơn gian. nữa, khẩu phần ăn của quân đội sau không khi đủ để xưởng đối của phó bạn với được xây xây dựng. dựng Mình đã xong, chết vì đói từ lâu rồi. Ai bảo ông ta Thưa muốn tướng ăn quân, lương thực quân đội ngài chứ? đã quên mất bếp Vị trưởng vua rồi vô sao? tư lự Chẳng đã phải đến ông ông ta ta đến sao? đây để ép buộc công Ông nhân ta giáo nắm nắm cho giữ mình quyền kiểm sao? soát các tuyến đường thương Đó là mại người của giàu đại nhất sở. thế giới. Con trai Goldie thứ hai đã của làm chúng ăn tôi. với ông ta ở Đại Chu. Thiếu ngựa chiến. Thiếu lông thú và các loại thảo dược đặc hữu của Bắc Chúng Kinh. tôi thiếu lương thực, muối và Vị sắt. Vua vô tư đã ấy đến đây rồi. đừng Đi nghĩ tay đến không, chỗ đó tôi nữa. muốn Anh ta bỏ lại tất cả thức ăn. Chúng Mà ta anh ta vẫn đã phải cầu cầu tôi theo. sẽ chấp nhận Lệnh điều được đó. giao cho lão hoàng đến gặp Lưu Minh Diên Những để người chọn có người. kỹ năng sẽ nhận được mức lương gấp Hãy để đôi. người thợ mộc xây nhà máy. Bất Chỉ kể cần chất chắn lượng được của gió nó ra sao, cứ để ăn hãy hết. mang trả lại cho tôi tất cả hàng chục nghìn tấm Chúng da tôi cừu sẽ đó. trả lương cho Lưu Họ Minh. được phát quần áo và được bảo phải tự mua thức ăn. Đây được gọi là việc đối xử với Vào hoàng thời đế điểm bằng đó, sự tôn kính tối 100 đa. người Chính là nguồn này. gốc sự tự tin của chúng ta khi đối Bạn đầu đã với nhầm triều về đình. 100.000 người họ lương Tôi, này. Limousine, Họ không chỉ chấp phải nhận chấp mọi nhận thứ, thứ, mà còn phải gửi thêm thông báo thông tin chào về mừng Lưu Lưu Minh Minh. thành lập 3 ngày sau đó. Lưu Minh được sắp xếp một cách ngăn nắp. Limousine Anh ta này bị điên có à? quá nhiều người ăn xin. Ngôi thì nhà có này ích đã gì? biến thành một nơi có giống vẻ như như hoàng tử Gia Si Vân. Xin hãy Limousine đang cho chúng ta thấy điểm Đây yếu cũng của là anh một ta. cuộc biểu tình chống lại một đám người vô lại. Black 13 quyết tâm giành chiến thắng. Điện hạ đã đến rồi. Mời ngồi. Đây là một món Đừng đặc ngại sản ngùng. của Bắc Kinh. Lẩu cay. Ăn món này vào một ngày trời lạnh thật là tuyệt vời. Tướng Quân Ly. Đây là cách mà Bắc Hãy Lương để tiếp một đãi người quân mặc quần sao áo có đẹp trật nơi tự. này trông như chuồng lợn Xin vậy. hãy cho phép thần uống thứ nước đá cạn Tôi này. chỉ không thích Cứ nghe nghe những những gì đang nấu trong cái Nhưng nồi Hàn này Quốc thôi. Kim Trúc. Cừu đầu đen tại trang trại Dada. Thịt mềm. Nó béo như không ấy. Điện hạ đến đây để Trong thảo kinh luận doanh, về. Miễn là giao dịch thành công. Bạn có mọi một thứ thứ khác khác là đều là ai thứ mà dám yếu. và chỉ làm ăn với Con ta. tôm, Thiên Đức Nê được vua. bổ nhiệm làm cố vấn quân sự của Bắc Quản quân gia và đồng trưởng, thời chịu trước trách nhiệm hoàng về tử. việc tấn công Với và sở sở hữu hữu 30% tất cả bọn họ đều phải vượt qua tôi. Vì Điện Sao? hạ đã có mặt. Xin mời ngồi. Gia nhập quân đội một cách mù quáng có nghĩa chính Tôi muốn xác xem như bạn những có gì thể tôi giở muốn trò nói. gì. Đó là Belloc, tam quốc chí của thực có những Thưa phương Điện pháp hạ, xuất sắc. Chúng ta hãy nói chuyện thẳng thắn. Blackstone sẽ không nhường lại một tấc đất nào. Hoàng tử Binic từ chối cung Thông cấp. tin này nếu không anh được không cung đưa cấp. nó cho tôi. Vậy Đừng anh quên với bạn thức chỉ ăn có của 3 tôi tháng à? để kết hôn. Thêm Vậy 100.000 nên hãy quân để đội lại sẽ tên chết của đói mình trong ở mùa đây. đông. Ai nói chúng ta sẽ chết đói? Wang Yi là một doanh nhân. Ông ấy hẳn phải am hiểu Hãy công gọi việc của đó mình. là bộ giáp Mặc nó khởi bên động. trong một chiếc áo choàng tay rộng. Trời nóng kinh khủng. Cứ như thể lò sưởi vừa phát nổ vậy. Và nó rẻ nữa. 2 lượng bạc hoặc đổi lấy 2 phần cơm. Mặc dù lùa của đại sở có chất lượng Hãy cao, giữ ấm loại sản nhưng phẩm điều đó lông thú không này luôn là được kích săn thước đón lớn. ít nhất là 10 lượng bạc. Và Nếu bạn bây gái giờ chúng tôi ta sẽ có cho thêm thêm 10.000 10.000 sản phẩm nữa. Tháng sau Hoàng chúng tử ta cần có đủ đủ có thức ăn. 50.000 sản phẩm. Bạn muốn bao nhiêu cũng được. Thưa Điện hạ, Chúng tôi có đủ thỏa thuận cả. này tốt hơn nhiều so với 3 Tiết thành kiệm phố chi đổi phí lấy quá mà nhiều ngài công muốn. chứng nguội. Đây chỉ là Thì một tốn sự kém bôi lắm. nhọ nhất thời. Ngoại Và trừ chúng chúng ta ta không không được mua phép bán cho bất bất kỳ kỳ ai ai khác khác trong trong nhóm nhóm của của đầu 18 bếp. đu. Tôi có thể đưa nó cho bạn. Nhưng Tôi với một cần điều găng kiện. thỏi, Sắt 2 và sắt phế liệu riêng biệt. Tôi cần một đầu bếp. Những bản thiết kế bí ẩn đó, bản Không thiết có kế giá tích trị gì gì và cả. các trang thiết bị quân sự là Tôi những đã vật đưa phẩm nó địch cho sử bạn. phụ Triều y đình. không dễ bị tổn thương Đừng khi tức nuôi giận hổ. quá. Hãy nhìn về phía Bắc xem. Mặc dù quân Man giờ đã chịu thất bại, nhưng không Nhà phải đại tất cả tấn đang đều nhắm chết. đến Đan Đân từ Quân đội phía Sen Tây. Ba của Nếu chúng nó ta sụp đổ
Đoán xem điều gì sẽ xảy ra Giữ với lấy 100.000 những gì người chúng ta con dao vừa họ rồi đưa đó. cho chúng tôi được dùng để gặm Đầu bỏ bếp cây. vẫn sẽ đi về phía nam. Việc tìm kiếm thức ăn ở một nơi giàu có tràn ngập, vua Chỉ sát là có thể giải sử pháp dụng các tạm tôi sẽ thời. gửi cho Nông bạn nghiệp. một lô hàng Còn về dưới bản danh thiết nghĩa kế hôm nay thì chúng sao? tôi có thể cử một nhóm thợ thủ công đến để Nào, hoàn tất thỏa Vương thuận. Diêm, Thịt chúng cừu ta sẽ không không ăn ngon thịt nếu nấu nào. quá chín. Bắt đầu Ngũ từ cốc hôm từ nay, miền Bắc không còn là loại ngũ cốc mang lại lợi nhuận lớn Chúng ta nữa. có nên nổi giấy không? Điều Thưa này tướng thật quân, đáng sợ. tôi là Xin một hãy kẻ cẩn bất thận với hảo. những gì ngài Còn nói. ngài là một tên quý côn ông. đồ nói Một năng quý sức ông sược. thì trung thành Giờ và thì chắn hắn có chịu dao cổ trong cô tay ta rồi. Bức thư này là lời cảnh báo cuối cùng. Limousine nhìn chằm chằm vào lá thư Có một vẻ lúc như lâu câu trả mà lời không này nói đã lời được nào. người của Yên Trước Song đã đến. Người của Triệu Vô Cực chắc cũng đang theo Ngoài dõi. 100.000 người tị nạn, Bắc Kinh này nó giống như một thùng thuốc nổ, chỉ cần châm lửa một chút Chúng ta phải là tôi nó không sẽ thể nổ nổ loạn tung. ngay cả khi tôi tan nát thành từng mảnh. Ít Mansi nhất không là bị không phá nếu hủy. chúng Ta ta phản công và tiến về phía Bắc. Hỗn Người loạn dân sẽ thường xảy chắc ra, chắn sẽ sẽ bị bị họ tàn ly. sát. Chúng tôi luôn đề cao lòng nhân ái của gia đình Kể họ từ thủ Hoàng. đô, Chúng tôi nếu không họ thể muốn mãi chơi là trò kẻ bẩn kiểu thỉu, tôi thì chúng ta hãy tôi chơi muốn theo tặng họ. một món quà cho thủ tướng của chúng Lãnh chúa Tương đã người gửi đang một ở món thủ đô quà xa lớn. xôi. Ông Su, đêm qua ông ngủ ngon chứ? Chắc Làm tôi ơn chết hãy giết mất. tôi đi. Giết chóc chẳng có ý Ông nghĩa Su gì là người cả. tâm phúc của người đàn ông nghiêm Giết khắc chết đó. anh, cá nghiêm khắc. Mất một chú chó là chuyện bạn sẽ quên đi trong vài Chúng ngày. ta cần làm điều gì đó có ý nghĩa. Anh muốn tôi phản bội ghê dâu sao? Tôi mơ thấy gia đình mình đang nằm trong tay ông già đó. Ai bảo anh phản bội Tôi chúng rất xin tôi? lỗi. Tôi muốn tặng bạn một khoản tiền lớn. Ngoài ra, hãy đưa cho anh ta một con dao sát nhân để Bộ phận xem quản lý sao. tài Điều khoản đó mạng đã xã được ghi hội. rõ ở trên. Đây là hàng giả. Mặc dù Triệu Vô Cực Nhưng tham liệu việc lam, ông ta có thực sự nhượng lại lãnh thổ hay không có Điều quan quan trọng trọng là liệu khi ông mà già ông nghiêm ta khắc thiếu đó có có đảm hoàng đế điều có đó tin hay hay không. Chính anh là người đã đưa Tôi cho cho tôi nghi cuốn ngờ sổ anh ấy này. sẽ tin Chắc tôi. chắn ông ấy sẽ tin Vì điều những đó. đau khổ mà bạn đã phải chịu đó đựng là bằng chứng thuyết phục nhất. đổ hết lỗi lên Triệu Vô Tận. Như vậy, bạn là một người hầu. Ian Gezer đã có vũ khí để tấn công kẻ thù. Tôi hứa với bạn. Nhưng làm sao Chỉ tôi cần có thể có các quay trạm lại. kiểm soát trên đường, Sau đó, chúng ta cảm thấy tôi an sẽ hộ toàn. tống anh ra Khi khỏi đến miền lãnh Bắc. thổ của đại Bạn sở, nên đi theo đoàn tùy tùng của vị vua Vô Bàn Tư tay Lược. nghiêm khắc của ông lão vươn xa vào Chắc đại chắn sở. phải có người giúp tôi. Mạng sống của bạn đã được cứu. Lỗ khóa đã bị vỡ. Các bậc phụ huynh đừng lo lắng. Hãy khuấy động dòng nước tù đọng ở thủ đô đi. Nước càng đục càng tốt. Nước đục dễ câu cá hơn. Hãy thả Su Wen đi. Hãy để anh ta Ông đi. ta được phép mang một quả bom về thủ đô. Cậu không sợ Ian Song sẽ nhìn thấu cậu sao? Và nếu hắn lại lên thấu này được có thì màu sao? sắc tươi Tôi biết sáng đó và là nổi giả. bật. Ông ấy cũng sẽ xem xét vấn đề Vì này hắn một cần cách con nghiêm dao túc. này. Để giết Triệu Vô Cực, chỉ cần họ bắt đầu đánh nhau, chúng ta sẽ có thời Một gian. phụ nữ ở Bắc Kinh, cách xa hàng nghìn dặm. Chiến lược là bạn đã nói phải về trốn trang ở đâu trộm đó. lợn tại Chuyện nhà này. riêng của Sô. Họ đã liều đến mạng Ki. để đưa anh ta trở lại Hoàn nhà toàn tù. đúng là Triệu Vô Cực chính là Ông người ta đó. có quyền lực tuyệt đối ở Bắc Kinh. Để bịt miệng hắn đã phái siêu đi truy Người lùng cấp một trong dưới những không anh có ta sự chỉ lựa mới chọn trốn nào trong khác. chuồng lợn được 3 ngày 3 Một đêm khi vì đã được con trao dao. cơ hội, làm sao bạn có thể thì không gấp giúp bức chân người? dung của đại bí thư là làm bằng thế chứng nào để không thể chỉnh chối và cãi. nếu một Cháy kẻ đến ngốc bữa như tiệc vậy thuốc được lá. đưa đến triều đình? Điều đó có nghĩa là buộc Đức vua Nếu cuộc phải điều hoàn tra toàn. cho thấy đó là tin giả Tôi bị thì đẩy sao? vào thế phòng thủ. Giờ chúng ta hãy nói về Chuyện nhà gì đang họ xảy Lưu. ra Nơi đó vậy? đơn thuần chỉ là hang ổ của những Người kẻ đàn phản ông bội tên và nổi Sisip gia gia nhập nhập quân quân và đội. sừng của ông ta đã tích lũy được khối tài Anh ấy sản và khổng lồ limousine nhưng mà qua cùng hành một sáu chiếc biển quần. thủ. Cuộc điều tra ở Bắc Bắc Kinh Kinh gần chủ như mưu đã đằng sau hoàn tất tất. cả Dường như chuyện này đó là cũng là ai? Triệu Vô Con Cực. tôm đó hoàn toàn vâng lời Triệu Vô Cực. Họ đang lấy cớ chiến tranh để gây khó Đến Bắc dễ. Kinh thành công của phục vụ cho ngành công nghiệp thuốc Thuốc lá lá là là điều được sử tốt. dụng khéo léo đến mức Đức vua ghét nó nhất. Không phải là một quan Đó chức cũng tham không nhũng, phải là đúng Dung hơn. Chân. Có người đang đe dọa Thế lực đế quân chế sự của ông ta bị bị đe dọa. Người đã Hãy đưa xuống ông thưa xuống bệ đó hạ. đi. Xin hãy cho bác sĩ giỏi nhất truyền đạt trí tuệ Quan của già bệ này hạ cho có quyền ông đánh ấy. cho viên quan đã âm mưu che đẩy Lão vụ trên việc không một còn cách cách trắng nào trợn. khác ngoài việc liều mạng để bịt Thưa miệng bệ hạ, Yanekin. Đó là gì vậy? Một trong những vị chỉ huy là Triệu Vô Cực. Lừa dối hoàng đế. Lời nói phản bội của tướng Li Musi về việc cấu kết với kẻ thù. Những người lính tầm và thường phản thường bội tự cho giết mình người là ở quan xa trọng mà mà câu bi vang lên như tiếng sấm. Một bầu không khí trang nghiêm đột nhiên bao Bạn trùm đang đưa cung ra điện những vàng. lời Gia buộc đình tội chúng sai tôi sự vừa thật. lập nên một kỳ tích lớn. Bạn đang Vu ghen cáo tị sai sự thật hay đang rằng vu khống chúng bệ tôi hạ và đã đã nhận được một Vương báo Đình cáo đã mật giúp từ Bắc quân. Kinh liên quan Nó đến không lều được thiết lập vàng. Để tôi thách thức quyền Tất năng cả của là trời. do Triệu Vô Cực, một thỏa thuận riêng đã đạt được với người Mãn Châu. Ông ta hứa sẽ nhượng lại 30% cổ phần của 100.000 lượng bạc hiện nay và đưa lưu hối manh đến lộ từ Bắc Kinh. Tất cả 100.000 chúng đều được kết hợp vào cái gọi là sản chiến xuất lược trang tấn thiết bị công và quân phòng sự thủ tích của trữ Bắc thực Kinh. phẩm Và tất cả những thứ Tất này, cả bọn họ đều bị Triệu Vô Cực điều Ông ấy khiển. đang lên kế hoạch thành lập một tòa án riêng ở Bắc Kinh. Bạn đang nói những điều vô lý. Bệ hạ vô tội. Cuộc tấn công và phòng thủ Bắc Lương Được do làm Lý và Mục thực đối hiện. với Với gia đình chúng tôi thì Trong không gia sao đình cả. họ chưa bao giờ nhìn thấy một xu Đôi nào. mắt vốn dĩ Chỉ lơ cần mơ nhìn của hai đứa Triệu trẻ Trần ồn ngay ào lập kia tức thôi trở cũng nên đủ sắc thấy. nét Triệu như Vô màu Tận xanh tham tươi lam mát. Lucy
là một võ sĩ Đủ giỏi. rồi đấy. Nếu hai người Triệu này vô hợp tác cực, với vậy nhau, là bạn nói bạn không lấy tiền. 100.000 người tị nạn ở Bắc Kinh Lý đã Mộc ăn Chi gì? lấy tiền ở đâu để chu cấp cho họ? Tôi thực sự không biết những người nuôi tôm đã Tốt, soi sở tiền rất bằng cách tốt. nào. Tôi phải khoe một cái, tôi phải kiềm Các chế. tướng lĩnh miền Bắc vốn là những thương nhân tài giỏi sở hữu Hãy nhiều cho tàu thấy một thuyền. vị chỉ huy đã di chuyển đến nơi của Triệu Vô Tôi Tận. ra lệnh cho và chùa ngăn đại chặn lý cuộc tiến hành điều điều tra. tra Tướng Lý kỹ lưỡng Mô tài Si sản của gia miền đình Bắc ông dù ta. ông có công lao bảo vệ Kỷ lãnh luật thổ, quân sự lằng lẻo
và sự khoan dung Bắt đầu đối với từ cấp hôm dưới nay, tham gia kinh ban doanh Đông của Bắc Mai Lừa và sẽ tất cả được sản cung phẩm cấp xuất ra từ cung điện phải được giao nộp cho bộ bán chiến riêng, tranh. Ra lệnh cho binh lính lập tức cử một đặc phái lên đường viên đến đi Bắc tuần Kinh tra biên giới để tiếp quản cung điện Tôi Bắc muốn Lừa. tìm hiểu về mẹ chồng mình. Tôi muốn Các xem thành bà viên ấy trong là gia đình người có như ảnh thế hưởng nào đến việc gia Vụ nhập việc quân này đội có đến thể mức biến biên nào? giới phía Bắc của tôi thành kho báu Không của nên họ. nghỉ hưu khỏi tòa án rồi gia nhập Tin quân tức đội. từ Kinh đô cho biết hoàng đế đã Ác bị quỷ phủi trước chuốt hãy chăm sóc Triệu Vô Kỵ. Họ đã cử một đặc vụ đến tiếp quản xưởng của chúng Họ tôi. cũng muốn muốn chúng ta giao nộp toàn bộ số tiền Có chúng gì ta mà kiếm hoảng loạn được. thế? Chuyện này đã được dự Đúng đoán như trước dự rồi. đoán. Yên Hắn Sông không làm tôi lão thất cáo vọng. giả Hắn đó. đã giúp chúng ta tiêu diệt con sói Triệu đói Vô Cực. này đang rình rập chúng ta, Rồi chúng đang ta nắm sẽ quyền xem kiểm soát một cả con gió tấn lạnh công những những con con tôm tôm mặc đồ ăn xin đang tấn chào công đón và phái phòng viên thủ. từ thủ đô. Tôm Hạ Quan dẫn dắt toàn thể đồng nghiệp trong các cuộc tấn công Chào và mừng phòng đặc thủ phái của viên Ba Tô Lan. gia gia nhập quân đội. Đây là cách các Quy tắc người Bắc ứng lừng xử đối đối xử xử với hãy người đến khác để điều sát tra hại các của tài hoàng tôi đế nghe nói các và bạn tiếp kiếm quản được rất cả nhiều tấn công công sao mà này. nó lại rơi vào Kiếm tình được trạng khối này. tài sản Nhiệm vụ khổng đáng lồ. xấu Bạn hổ đại vào hiệp. rồi ai vậy? Đó hoặc là nịnh hót đến chết người, Lòng nhân từ hoặc là của vu bệ khống. hạ. Đó là một Tấn khoản công đầu và tư phòng thua thủ. lỗ. Tất cả Chúng chỉ tôi để đang tìm lộ kiếm vốn lương khi minh, mua ra thú và than đá trong lúc làm những Huống công hồ việc kiếm lặt vặt. tiền ngay bây giờ. Tôi gần như đã đánh mất hết đồ lót Thiếu của gia mình Liêu đã rồi. khóc lóc thảm thiết trước Ông mặt ấy tôi. đã làm điều này Con trước cừu khi chịu đến. khó làm bài tập về nhà ở đây là Thái một độ con là cừu điều trước béo tiên ú, chúng ta hãy đầy xem sổ dầu sách mỡ. kế toán, sau đó là kho hàng. Đây là Vâng, sổ sách kế thưa ông. toán. Thưa ông, mời Đây ông là xem hóa qua. đơn tháng trước. Tuyết rơi dày khiến các mỏ Giá than đã ở tăng Mỹ gấp phải 10 đóng lần. cửa và chúng tôi làm vậy Đó để là lưu lời minh nói tôi được đã đưa lỗ ra ba về về nước nước bạc cửa. trong lần mua hàng này với giá Càng đọc cao. tiếp, Wang Sen sổ càng cái cảm ở thấy đây lo rõ lắng. ràng là một loạt bẫy chết người do Sao lại có chuyện bị vô bạn tư không không mua đến chúng chứ? sao? 10.000 bộ giáp khởi động. Tốn bao nhiêu tiền? Họ đã mua ngũ cốc. Nhưng 100.000 người này đã ăn hết 10.000 quá mảnh nhanh. đó. Số tiền trong chiếc áo VC không đủ để nuôi Nếu sống bạn không 100.000 tin, người này. đây là một con vật Bạn trưởng có thể thành hỏi mới những nửa người tháng tí tuổi nạn đó. mấy ngày nay họ có được ăn cháo không vậy? Tôi thậm chí không thể uống nổi một ngụm nước. Mà Người tôi hải tại đảo sao không có ở nếu đây. kẻ ta Bị đổ đến, lỗi phải gánh khoản nợ quay 200 lại, chắc chắn bạc bệ hạ này. sẽ chặt đầu hắn. Tôi không Đưa tin tôi điều đến đó. nhà Tôi kho. không nghĩ là bạn có tiền tiết Không kiệm. có hàng hóa nào. Thực tế là trong kho có một lô hàng thuộc về chúng ta. Nếu một người trưởng thành có ý định trả hết nợ, hãy muốn. mang chúng đi hết. Tôi sẽ Càng quỳ lâu lạy bạn càng nếu tốt. bạn trả hết nợ. Đây là danh sách hàng tồn kho của ông. Đây là đám Thưa lính ông, man dợ vừa mới gia được cừu tập non hợp không lại. được xử lý bằng hóa chất để Vì đống họ đồ không này có chất tiền. đống ở đây thì Nó không tốt làm bằng da. Hãy mang nó về thủ đô. Giặt sạch số tiền Và đó nó vẫn sẽ dùng chắc được. phải Nợ trị tôi giá vài vài trăm trăm bạc. bạc. Và cả kho hàng Giết giết chi chi phí phí vận vận chuyển chuyển đã lên đến vài nghìn lượng trước khi hàng đây đến là kho xỉ số sắt phế 2. thải bị loại bỏ vì họ không đủ tiền Nhiệt độ mua lò than nung tốt, được không đào đủ. tạo. Đây toàn là đồ phế liệu thôi. Nhưng các bậc phụ Xét cho huynh đừng cùng, để ý đến đây đó là là những sắt. vật liệu chiến lược. Vì gia nhập quân đội một cách mù quáng là điều rất khó Vậy khăn. các bạn về đã cả sống tấn sót bằng công. cách Vị nào? quan Phòng chức thủ đó đã và nghe quản nói lý. về trang thiết Chất bị lượng của của trả nó thực sự đó rất là cao. đồ mượn. Thưa ông, Đó là chúng tôi để chống lại người những con kẻ trai man đã dợ. vay tiền từ nhà buôn ở Đài Sở. Đó là với việc lãi dùng chính chính mạng mạng sống, sống, đó là vật thế thưa chấp. ông. Nhân tiện ông đã đến Hãy đây, trình báo với ông có triều thể đình giúp về chúng khoản tôi vay được không? nặng lãi này. Hủy bỏ và được hoàn tiền ư? Tài Thật khoản cười, không rõ thâm hụt ràng. rất lớn. Và vị quan chức Ăn này trước đã đã xem xét rồi vấn tôi đề sẽ này. đi Tôi dài. chưa ăn ở đó bao giờ. Nhưng tôi nghe Ít nói nhất thì tôi cũng phải phải nếm nếm thử thử chút chút. Đây chứ. là món gì vậy? Đây là một món ăn đặc sản Món từ cháo vùng nhớ nhớ về về quá quá khứ khứ Bắc cay của đắng chúng và tôi. trân trọng hiện tại tươi đẹp để đến tiết cho kiệm người lớn tiền đang để gặp trả khó nợ khăn Tướng về Ly lương và thực. tôi. Mọi người đều tranh nhau ăn món này. Mặc dù nó Nhưng có nó vị bị rất hơi nào tệ. vụng. Bạn thử đi. Tôi không còn đó Để nữa. tránh cho kiến thức trở nên chúng quá ta sẽ phức quay tạp, lại chúng trang ta hãy hãy bàn bàn nhau các bậc vào phụ ngày huynh mai. đừng đi nhé. Tuần này thật sự Tôi bổ có ích. thể thêm cho bạn một chiếc khẩu trang đen nữa Nó được hơi không? cứng. Nhưng vì là ngũ cốc nên chúng ta không cần cười đến muốn nó. chết Hãy mất. nhìn người đàn ông họ Vương kia. Mặt Đó hắn là xanh một xao nước đi như tuyệt rau vời mùi của chua. quân đội. Tôi cá là ngày Ai mai lại hắn muốn ta gánh sẽ nợ phải khổng bỏ lồ lồ mà mà chúng ta đang phải gánh chịu Việc chứ. xác định nguồn gốc không hề Ông dễ ta đến dàng. với một chiếu chỉ của hoàng đế. Nếu ông ta Ông ta trở đã về không tay thể không, thực chắc hiện chắn lời tối hứa của nay mình. anh ấy sẽ tìm ra khám phá căn cứ bí mật của chúng tôi. Anh ấy cần biết điều đó ở Ba Lan. Ngoài chúng tôi ra, không ai có thể cứu sống anh ta. Hay khiến hắn phải van xin để được trả lại xưởng cho chúng ta.